Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng đưa con trai đi thi hát chuyến hành trình khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Buổi sáng hôm đó, thành phố Thượng Hải dường như sáng hơn thường lệ. Bầu trời trong veo, những tia nắng le lói xuyên qua những tòa nhà cao tầng, tạo thành những dải vàng rực rỡ trên mặt đường. Mọi thứ đều yên bình đến lạ thường, nhưng không ai biết rằng chỉ vài giờ sau thôi, cả mạng xã hội sẽ dậy sóng bởi sự xuất hiện của ba cái tên: Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và cậu con trai nhỏ của họ. Triệu Lệ Dĩnh đang ngồi bên cửa sổ, nhâm nhi một tách cà phê đen và xem lại vài trang kịch bản. Lịch trình quay phim dạo này cực kỳ dày, nhưng hôm nay cô cố tình xin nghỉ một buổi vì một lý do mà cô cho là rất quan trọng: cuộc thi hát thiếu nhi của con trai. Một tiếng chuông điện thoại vang lên, là từ Phùng Thiệu Phong. Anh đang trên đường đến, chuẩn bị xong chưa? Tiểu Tưởng hồi hộp lắm rồi. Cô nhìn điện thoại, khóe môi khẽ cong lên. Hai người không còn là vợ chồng, nhưng trong chuyện nuôi dưỡng con trai, họ vẫn phối hợp vô cùng ăn ý. Khi cần xuất hiện cùng nhau, họ luôn ưu tiên con trước, mọi cảm xúc cá nhân đều để sang một bên. Đến rồi thì lên nhà luôn, Triệu Lệ Dĩnh nhắn lại. Chỉ vài phút sau, tiếng gõ cửa vang lên. Mở cửa, cô thấy Phùng Thiệu Phong đang đứng đó, dáng vẻ nhẹ nhàng, tay dắt theo cậu bé Tiểu Tưởng. Cậu nhóc mặc áo sơ mi trắng, quần yếm xanh, xách theo một chiếc ba lô nhỏ, mái tóc mềm phủ xuống trán, đôi mắt sáng lấp lánh như hai viên đá quý. Mẹ ơi, con chuẩn bị thi hát rồi, mẹ có hồi hộp không? Triệu Lệ Dĩnh bật cười, ngồi xuống ôm lấy con. Mẹ tin con mà, con sẽ làm rất tốt. Ánh mắt cô và Phùng Thiệu Phong chạm nhau trong khoảnh khắc ngắn ngủi, không có gì quá đặc biệt, nhưng lại chứa một cảm giác bình thản và trưởng thành. Họ đã bước qua những giai đoạn sóng gió, giờ chỉ còn lại trách nhiệm và sự tôn trọng. Ngày thi hát năm nay được tổ chức tại một trung tâm nghệ thuật thiếu nhi lớn nhất Thượng Hải. Khi xe vừa dừng lại trước cổng, không ít người đã bắt đầu nhận ra họ. Bởi lẽ, ai mà không biết Triệu Lệ Dĩnh. Cô đeo khẩu trang, đội mũ, nhưng ánh mắt trong trẻo và dáng người nhỏ nhắn là điều khó mà che giấu. Phùng Thiệu Phong hơi nghiêng người che chắn cho cô và con trai, tay nắm nhẹ vai Tiểu Tưởng. Ba người bước vào sảnh lớn, và dù cố gắng giữ kín, ánh mắt mọi người vẫn không ngừng hướng theo họ. Một phụ huynh khẽ reo lên, hình như là Triệu Lệ Dĩnh thật kìa. Một người khác thì thầm, Phùng Thiệu Phong cũng đi cùng. Hai người đưa con đi thi à? Chưa đầy 30 phút, từ khóa Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong con trai đi thi hát đã lọt vào top tìm kiếm nóng. Ảnh chụp lén lan truyền khắp Weibo, Douyin, mọi diễn đàn đồng loạt nổ tung. Trong phòng chờ, các bé đều được trang điểm nhẹ và tập luyện lại ca khúc của mình. Tiểu Tưởng chọn bài Ánh Trăng Nói Hộ Lòng Con, một bài hát nhẹ nhàng, đầy cảm xúc. Cậu nhóc đứng cạnh cây đàn, vừa hát vừa đung đưa người, giọng hát non nớt nhưng chứa đầy sự hồn nhiên. Triệu Lệ Dĩnh quỳ xuống chỉnh lại chiếc micro nhỏ trên cổ áo con không cần căng thẳng, cứ hát như bình thường mà con hay hát với mẹ thôi. Phùng Thiệu Phong đứng phía sau, hai tay khoanh trước ngực, nở nụ cười dịu dàng. Nếu quên lời thì ba với mẹ sẽ giúp con hát cùng. Tiểu Tưởng bật cười khanh khách, không cần đâu, con sẽ hát giỏi hơn cả ba mẹ. Không khí lúc đó ấm áp đến lạ, nhân viên hậu trường đứng gần đó cũng lặng đi vài giây. Thậm chí có người thốt lên, gia đình này đúng là đẹp một cách khó tin. Khi Tiểu Tưởng bước ra sân khấu, đèn chiếu rọi lên áng mây trắng mềm mại trên phông nền. Ba mẹ ngồi hàng ghế trước, chăm chú nhìn con. Lệ Dĩnh đưa tay lên ngực, Phùng Thiệu Phong hơi nghiêng đầu để nhìn con rõ hơn. Cậu bé bắt đầu hát, giọng hát trong trẻo như tiếng suối nhỏ, từng chữ từng câu đều khiến khán giả phải im lặng. Máy quay bắt được cảnh Triệu Lệ Dĩnh khẽ lau nước mắt. Hình ảnh ấy ngay lập tức được lan truyền. Triệu Lệ Dĩnh vừa khóc vì con trai, đáng yêu quá. Một góc máy khác chụp được Phùng Thiệu Phong nhìn con đầy tự hào. Fan bắt đầu bình luận, gia đình này trời sinh là để khiến người khác tan chảy, không cần quay lại với nhau, chỉ cần cùng con hạnh phúc thế này là đủ rồi. Nhìn Tiểu Tưởng hát là biết ba mẹ yêu thương chăm sóc thế nào rồi. Khi bài hát kết thúc, Tiểu Tưởng nhận được tràng pháo tay rầm rộ. Cậu bé ngoái đầu tìm ba mẹ, và khoảnh khắc ấy được bắt lại hoàn hảo. Ánh mắt rạng rỡ và tươi sáng như mặt trời nhỏ. Trong lúc tổng kết điểm, ba người ngồi trong khu vực riêng để tránh gây náo loạn. Phùng Thiệu Phong đưa chai nước cho con. Khát chưa? Con uống chút đi. Lệ Dĩnh mở hộp bánh nhỏ. Mẹ làm bánh trứng cuộn cho con nè. Con thích nhất đúng không? Tiểu Tưởng vừa ăn vừa gật gù, miệng nói líu díu. Con hát xong rồi, ba mẹ có tự hào không? Cả hai đồng thanh có. Ánh mắt họ chạm nhau một lần nữa, không một lời thừa thãi, nhưng sự hiểu nhau vẫn còn nguyên. MC bước lên sân khấu, giọng nói vang vọng. Giải thưởng, giọng ca tình cảm nhất, thuộc về Tiểu Tưởng, con trai diễn viên Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Khán phòng nổ tung, Tiểu Tưởng chạy lon ton lên sân khấu nhận cúp, hai tay ôm chặt chiếc cúp nhỏ có hình nốt nhạc. Sau khi chụp ảnh cùng ban tổ chức, cậu bé chạy thẳng đến ba mẹ. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống ôm con thật chặt, Phùng Thiệu Phong đặt tay lên đầu con, ánh mắt đầy tự hào. Hình ảnh ba người đứng cạnh nhau dưới ánh đèn vàng ấm áp nhanh chóng được các fan ghi lại và lan truyền. Gia đình ba người hạnh phúc thế này thật khiến người ta rung động. Sau khi kết thúc cuộc thi, cả ba quyết định đi ăn tối ở một quán nhỏ yên tĩnh gần trung tâm nghệ thuật. Dù cố gắng che chắn, họ vẫn bị vài fan nhận ra.
Tuy nhiên mọi người chỉ đứng từ xa và chụp hình nhẹ, không gây phiền. Bữa tối diễn ra vô cùng bình dị, mì bò, cơm chiên, súp và vài món mà Tiểu Tưởng thích. Cậu bé vừa ăn vừa khoe, hôm nay con hát đúng nhịp luôn, cô giáo bảo con tiến bộ nhiều, Triệu Lệ Dĩnh gắp thêm rau cho con làm rất tốt rồi, điều quan trọng nhất là con vui. Phùng Thiệu Phong mỉm cười, lần sau con muốn thi gì nữa không? Tiểu Tưởng chống cằm suy nghĩ, con muốn thi múa. Hai người nhìn nhau bật cười. Sau khi ăn xong, họ không quay về ngay mà dẫn con đi dạo ven sông. Đèn đường lung linh phản chiếu lên mặt nước, gió thổi nhẹ làm tóc Triệu Lệ Dĩnh khẽ bay. Tiểu Tưởng nhảy nhót trên lối đi, tay cầm chiếc cúp nhỏ. Triệu Lệ Dĩnh khẽ hỏi Phùng Thiệu Phong, anh nghĩ con sẽ thích theo nghệ thuật không? Anh đáp không biết, nhưng chỉ cần con thích và vui, anh sẽ ủng hộ. Cô gật đầu, em cũng vậy. Cả hai lặng im một lúc lâu, dù họ không còn chung một mái nhà, nhưng khoảnh khắc này, rõ ràng họ vẫn là một gia đình. Đêm hôm ấy, hình ảnh, video và bài đăng từ các phụ huynh khác lan truyền khắp mạng xã hội. Từ khóa Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong con trai leo thẳng lên top 1 hot search suốt nhiều giờ. Báo chí đăng tải cả hai dù đã ly hôn nhưng vẫn cùng nhau chăm con đầy trách nhiệm. Hình ảnh gia đình ba người khiến cư dân mạng tan chảy. Tiểu Tưởng giọng ca nhỏ làm dậy sóng cuộc thi thiếu nhi. Người hâm mộ bình luận dẫu không còn bên nhau, nhưng cách họ yêu con thật sự đẹp. Một ngày bình yên nhưng đầy cảm xúc. Đối với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, có lẽ điều quan trọng nhất không phải là sự chú ý của công chúng, không phải là truyền thông, càng không phải những tin đồn bủa vây, mà chính là một ngày mà con trai họ tỏa sáng, một ngày mà họ cùng nhau mỉm cười, một ngày mà gia đình dù không hoàn hảo vẫn đẹp theo cách của riêng họ. Và với cư dân mạng, ngày ấy trở thành khoảnh khắc đẹp nhất, đáng nhớ nhất, một lời nhắc rằng tình yêu dành cho con luôn vượt lên mọi thứ. Sau buổi thi hát đầy cảm xúc, tưởng như mọi thứ sẽ kết thúc tại đó, nhưng không ngờ rằng khoảnh khắc gia đình ba người cùng nắm tay bước ra khỏi trường nghệ thuật lại trở thành chất xúc tác cho những điều ngọt ngào tiếp theo. Buổi chiều hôm ấy, thời tiết Bắc Kinh rất đẹp, trời xanh trong, nắng nhẹ như giải mật, gió không mạnh, chỉ vừa đủ khiến tóc Triệu Lệ Dĩnh khẽ bay. Cô và Phùng Thiệu Phong đi hai bên, Tiểu Tưởng chạy tung tăng ở giữa, tay mỗi bên đều được bố mẹ nắm chặt. Ba người trông giống một bức tranh bình yên mà bất kỳ ai nhìn thấy cũng muốn mỉm cười. Ba, con được cô giáo khen giọng tốt. Cậu bé vừa chạy vừa khoe, hai mắt sáng long lanh. Phùng Thiệu Phong cúi xuống xoa đầu con trai, đó là vì con cố gắng. Ba rất tự hào. Tiểu Tưởng quay sang mẹ, chờ đợi phản ứng. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mỉm cười, ánh mắt mềm lại. Mẹ cũng tự hào, con hát tốt lắm, con làm mẹ bất ngờ đó. Cậu bé nhảy cẫng lên, như thể câu nói ấy là phần thưởng quý giá hơn mọi chứng nhận hay giải thưởng. Hai người lớn nhìn nhau, không nói gì, nhưng trong ánh mắt đều có một chút ấm áp không giấu được. Giữa họ vẫn còn khoảng cách của sự trưởng thành, của sự chín chắn sau ly hôn, nhưng những khoảnh khắc như thế này khiến thời gian như mềm đi. Vì tâm trạng của con đang rất vui, Phùng Thiệu Phong đề nghị hay là chúng ta đưa con đi ăn món con thích ngay lập tức. Tiểu Tưởng hô to, pizza, con muốn ăn pizza. Triệu Lệ Dĩnh bật cười, mới hát xong mà ăn đồ béo như vậy có được không đây? Được mà mẹ, chỉ hôm nay thôi, con đã cố gắng rồi mà, không ai có thể cưỡng lại khuôn mặt đáng yêu đó. Cuối cùng, cả ba cùng nhau đến một quán pizza nổi tiếng gần đó. Vì là ngày thường, quán không quá đông, họ chọn một góc khuất, nơi đủ riêng tư để tránh sự chú ý, nhưng vẫn ấm cúng như một bữa ăn gia đình bình thường. Khi pizza được mang ra, Tiểu Tưởng khum tay như đang cầu nguyện, ba mẹ ăn nhiều vào, cho khỏe để đưa con đi thi nữa. Câu nói trẻ con đơn giản nhưng khiến cả hai người lớn đều khựng lại. Ánh mắt họ vô thức chạm nhau, ấm áp nhưng xen chút ngượng ngùng. Phùng Thiệu Phong nhẹ giọng, nếu con muốn, ba lúc nào cũng có thể đưa con đi. Mẹ con cũng vậy. Triệu Lệ Dĩnh không né tránh, cô gật nhẹ, chỉ cần con vui. Không khí giữa ba người trở nên mềm mại như phô mai tan chảy trên mặt bánh. Không ai nhắc đến quá khứ, không ai nói về chuyện cũ, họ chỉ im lặng tận hưởng bữa ăn như một gia đình bình thường, và có lẽ chính sự bình thường ấy mới là thứ xa xỉ nhất trong cuộc sống của hai diễn viên nổi tiếng. Sau bữa tối, họ quyết định đi dạo vòng quanh khu mua sắm gần đó. Ánh đèn vàng ấm áp hắt xuống đường, tiếng nhạc nhẹ vang lên từ các cửa hàng, gió mang theo hương thơm từ quán cà phê gần đó. Tiểu Tưởng chạy trước, hai tay dang rộng như một chú chim nhỏ đang tập bay. Triệu Lệ Dĩnh kéo khẽ tay áo Phùng Thiệu Phong, anh trông con giúp, đừng để nó chạy xa quá. Cách nói của cô, dù nhẹ nhàng, nhưng nghe giống hệt những năm họ còn sống chung, bình thản, tự nhiên, không hề gượng gạo. Phùng Thiệu Phong gật đầu, ánh mắt dịu dàng nhìn con, anh biết mà, em yên tâm. Một chiếc xe đạp điện chạy ngang, hơi nhanh hơn mức cần thiết. Tiểu Tưởng giật mình khựng lại, Phùng Thiệu Phong lập tức bước nhanh tới, kéo con trai vào lòng đầy bảo vệ. Triệu Lệ Dĩnh cũng chạy đến, bàn tay vô thức đặt lên vai con. Khoảnh khắc đó, họ đứng sát bên nhau, cùng cúi xuống kiểm tra xem con có bị sao không, khiến nhiều người đi ngang lén chụp ảnh nhưng vẫn giữ khoảng cách vì nhận ra sự riêng tư của họ. Không sao đâu mẹ, ba đỡ con rồi, Tiểu Tưởng nói, nhưng vẫn ôm chặt lấy ba. Triệu Lệ Dĩnh vuốt nhẹ mái tóc con, lần sau phải cẩn thận hơn nhé. Cậu bé gật đầu,
rồi bất ngờ nắm tay cả hai. Chúng ta nắm tay nhau đi, ba một bên, mẹ một bên. Cả hai khựng lại, nhưng trước ánh mắt trong veo không tì vết của con trai, họ không thể từ chối. Bàn tay nhỏ bé của Tiểu Tưởng kéo tay ba và mẹ lại gần nhau hơn. Thế là, ba người kết thành một vòng tay ấm áp giữa dòng người tấp nập. Không paparazzi, không ống kính lén lút, không ồn ào, chỉ có ánh đèn đường vàng ấm, tiếng bước chân nhẹ và một gia đình tạm thời trở lại hình dáng trọn vẹn. Khi đưa Triệu Lệ Dĩnh về nhà, Phùng Thiệu Phong mở cửa xe và chờ cô bước ra. Một hành động tưởng nhỏ nhưng lại mang rất nhiều ý nghĩa. Cô khẽ nói, hôm nay cảm ơn anh cũng cảm ơn em, vì con, và vì đã cùng anh dành thời gian này. Triệu Lệ Dĩnh dừng vài giây, rồi đáp nhẹ, con vui là được. Phùng Thiệu Phong nhìn theo bóng cô khuất vào tòa nhà, trong lòng dâng lên một cảm giác lạ lùng, vừa thân quen, vừa tiếc nuối, vừa hy vọng nhỏ nhoi. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi bước vào thang máy, khẽ mỉm cười. Vài khoảnh khắc ấm áp trong ngày cứ như len lỏi vào tim cô. Cô không chắc điều gì đang chờ phía trước, nhưng biết rằng hôm nay là một ngày rất đẹp. Đẹp đến mức cô muốn ghi nhớ, và ở đâu đó trong lòng hai người trưởng thành ấy, có một điều họ đều hiểu nhưng không nói ra. Gia đình, đôi khi chỉ cần một hành trình nhỏ bên nhau, là đủ để sưởi ấm cả một mùa dài.